Hello các bạn, là mình Kira đây. Lâu rồi mới được gặp lại mọi người. Giữa tháng 7 vừa rồi thì mình đã có một chuyến đi du lịch đảo Lý Sơn cực kỳ đáng nhớ cùng nàng và những người bạn. Ở Lý Sơn thì mình đã cầu hôn nàng thành công, cũng như là đã dành hơn 4 ngày để vui chơi ở đảo. Từ đảo lớn cho đến đảo bé, từ việc cùng nhau đi ngắm bình minh lúc 5 giờ sáng cho đến việc cùng nhau trải qua một ngày bị kẹt lại ở ngoài đảo vì bão. Và đây sẽ là một chiếc vlog chia sẻ tất tần tật về trip Lý Sơn của tụi mình. Sẽ là một vlog tương đối dài, nhưng mà mình rất mong là các bạn có thể dành thời gian để xem đến cuối nha. Thứ năm, ngày 11 tháng 7. Lúc này là 6 rưỡi sáng, tụi mình đang đi ra máy bay để chuẩn bị bay đến sân bay Chu Lai, Quảng Nam. Ý tưởng về chuyến đi đảo Lý Sơn đã được tụi mình ấp ủ nhen nhóm từ mùa hè tháng 8 năm ngoái. Và cho đến khoảng 2-3 tháng trở lại đây thì bọn mình mới thực sự là lên kế hoạch để có thể đi ngay trong mùa hè này. Chuyến đi này có sự góp mặt của 9 thành viên, trong đó nhóm xuất phát từ Hà Nội có 6 người và 3 người còn lại sẽ bay từ Sài Gòn. Để bay thẳng từ Hà Nội xuống Chu Lai thì có đúng một vé duy nhất của Vietnam Airlines bay vào buổi sáng. Thế nên là để tránh việc bị hết chỗ thì tụi mình đã book vé máy bay sớm từ giữa tháng 5. Cũng có một số phương thức di chuyển khác như là đi tàu hỏa, đi xe khách, nhưng mà thời gian di chuyển sẽ tốn hơn 12 tiếng nếu đi từ Hà Nội. Thế nên là để tiết kiệm thời gian và sức lực thì đi máy bay vẫn là tiện nhất. Mà tất nhiên là để có thể bay chuyến 7 giờ sáng thì tụi mình đã phải dậy từ 4 rưỡi để chuẩn bị lên sân bay. Thế nên là cũng không hẳn là khỏe re. Lên máy bay ai cũng đều ngủ cả, trừ mình. Và đến khoảng 8 giờ 50 thì máy bay hạ cánh an toàn tại sân bay Chu Lai, Quảng Nam. Nhưng mình có tìm hiểu từ trước thì để có thể đi ra đảo Lý Sơn, từ sân bay tụi mình sẽ bắt taxi đi xuống cảng Sa Kỳ, tỉnh Quảng Ngãi. Sau đó thì từ cảng sẽ lên tàu biển và đi ra đảo. Phí di chuyển từ sân bay xuống cảng là 550.000 cho xe 7 chỗ và đi mất khoảng 1 tiếng. Đường đi khá là vắng vẻ và dễ chịu. Lại ngủ tiếp rồi. Và đến khoảng 10 giờ 20 thì tụi mình đã có mặt ở nhà ga cảng Sa Kỳ. Nói về vé tàu biển thì mình cũng đã mua vé online cho cả nhóm từ 2 tuần trước ngày đi. Mình mua trực tiếp trên trang chủ cảng saki.com.vn. Hệ thống đặt vé trên này rất là thuận tiện, chỉ cần chọn giờ tàu xuất bến, chọn chỗ ngồi, điền thông tin cá nhân rồi đặt mua là được. Lý Sơn có 2 đảo là đảo lớn và đảo bé. Từ cảng Sa Kỳ thì tàu sẽ xuất bến và đi đến đảo lớn, rồi nếu muốn sang đảo bé chơi thì sẽ mua vé cano. Mình đã mua chọn toàn bộ các cái vé đi lại giữa cảng Sa Kỳ và đảo lớn, cũng như là vé cano giữa đảo lớn và đảo bé. Với vé từ cảng Sa Kỳ đến đảo lớn Lý Sơn, mình chọn vé 11 giờ của tàu An Vĩnh Express và chọn hàng ghế từ nửa sau, nhìn chung là cũng gần đuôi tàu. Đúng 11 giờ thì tàu xuất bến và đi ra đảo Lý Sơn. Dự kiến sẽ mất khoảng 50 phút cho đến 1 tiếng. Cảm nhận đầu tiên của mình khi đi tàu ra đảo đó là trời ơi, sao mà biển nó lại trong xanh như vậy, nhìn đẹp thực sự luôn. Và nhờ có uống thuốc chống say mà tụi mình cũng khá là thoải mái trong việc là quay lên quay xuống, chụp điện thoại, quay vlog này nọ. Cơ mà rồi thì một lát sau, ai nấy cũng lại chìm vào giấc ngủ tiếp. Mình thì chỉ nhắm mắt gọi là để đỡ bị trói thôi, chứ không tài nào ngủ được trên mấy cái phương tiện di chuyển như thế này. Đến đúng 12 giờ thì tàu cập cảng Bến Đình, đảo lớn Lý Sơn. Anh chủ homestay, anh Nhân, là người trực tiếp ra cảng đón tụi mình về hôm. Mình với anh Nhân có thống nhất là sau khi cập cảng thì tụi mình sẽ có 3 chiếc xe máy để sử dụng luôn. Còn vali thì anh sẽ giúp đưa về bằng phương tiện khác. Cơ mà do bị miscommunication nên thành ra là cái vụ di chuyển từ cảng về hôm nó cũng hơi cồng kềnh một chút. Đại khái là mình vẫn phải đặt vali lên xe để tự trở về hôm. Cũng may là homestay lại ngay gần cảng, đi có 2 phút là đến nơi. Thôi thì rút kinh nghiệm là cứ thuê xe điện cho lành ha. Và nơi tụi mình ở trên đảo lớn Lý Sơn có tên là Homestay Cà phê Huy Nguyễn, một tổ hợp homestay, cà phê và ăn uống. Mình đi theo nhóm gần 10 người nên nhìn chung là cũng thuê gần trọn cả mấy phòng homestay. Giá thì dao động từ 600 đến 1 triệu, phòng đơn, phòng đôi đầy đủ cả. Phòng rất là đẹp, chuẩn vibe homestay, phù hợp để tụ tập nhóm bạn và vui chơi. Ngay trước thời điểm tụi mình đi thì hôm mới khai trương phòng đơn mới gọi là phòng Ocean, ngay sát bờ biển, view cực đẹp và điều hòa cũng rất là mát lạnh. Có điều là phòng nó khá là bé nên nếu mở vali ra thì cũng chán hết cả lối đi lại. Cơ mà vì có view biển thế nên là tụi mình xí cái phòng này. Đây là căn phòng mùa hạ, cũng có view hướng ra biển và có thể ở tối đa là 4 đến 5 người. Nên 3 chị em con gái sẽ ở phòng này. Đi cầu thang lên tầng 2 thì sẽ có căn phòng mùa thu, không gian ấm cúng hơn. Và đây cũng là căn phòng rộng rãi nhất, phù hợp để tụ tập nhóm và chơi board game. Check in xong xuôi thì tụi mình ra ăn trưa luôn. Sáng giờ chưa nhét cái gì vào miệng nên siêu đói.
Từ lúc ở trên tàu biển thì mình đã nhắn Zalo cho anh Nhân để đặt món cho 6 người. Các món trưa nay bao gồm gà chiên mắm, canh chua cá, rau bí xào tỏi và cơm trắng. Gà chiên mắm siêu ngon các bạn ạ, ngon đến mức mà ăn hết xong là phải cho cơm vào đĩa gà để trộn với sốt rồi ăn cho hết luôn. Ăn trưa xong thì tụi mình nghỉ ngơi. Rồi đến tầm 4 giờ chiều thì mình, Sơn Long và anh Nhân chủ hôm mỗi người một chiếc xe máy ra cảng để đón team Sài Gòn. Lúc trưa thì tụi mình được báo tin là chuyến bay từ Sài Gòn đi Chu Lai bị delay, nên là cũng hơi lo lắng là không biết là có kịp lên tàu biển không, vì chuyến cuối cùng ở cảng Sa Kỳ là lúc 3 rưỡi chiều. Rất may là máy bay hạ cánh trước 2 rưỡi và nhóm 3 bạn từ Sài Gòn đã kịp lên tàu để xuất bến ra đảo Lý Sơn. Hello, vất vả ơi, xe ôm đây. Và đây là Khiêm Slays, người em thân thiết của mình. Lúc đầu mình rủ Khiêm đi Lý Sơn thì em nó kêu là không mặn mà cho lắm vì nó không thích biển. Cơ mà mình nói là có thể sẽ cầu hôn nàng thì Khiêm chốt đi luôn. Lâu lắm rồi mới cầm máy quay vlog ấy, nhưng mà không phải là vlog cùng mình. Con từ đây về khách sạn sao anh? Về homestay nhanh á, 3 phút. Ngay bên biển này luôn. Hào hức nha. Hào hức cho ngày mai đấy nha. Trong lúc 3 bạn nhóm Sài Gòn đang làm thủ tục nhận phòng thì mấy chị em team Hà Nội đã tranh thủ làm mấy bộ ảnh đẹp ngay bên trong home. Ở homestay thì có rất là nhiều chỗ chụp ảnh hướng ra biển rất là đẹp. Ví dụ như là chỗ ở cánh cổng Torii kiểu Nhật này. Rồi thậm chí ngay cả ban công phòng mình có một cái bồn tắm nhỏ xinh. Thế là người em chi may ra đó để tạo dáng chụp check-in luôn. Tạo dáng quả ảo vậy. Đến khoảng 5 giờ chiều thì toàn bộ nhóm lên xe và đi đến một địa điểm để ngắm hoàng hôn. Ban đầu thì tụi mình định đi Hang Câu vì nơi đó khá là nổi tiếng. Cơ mà sau khi xem vị trí trên bản đồ thì mình thấy Hang Câu nằm ở phía đông bắc, hơi bị khuất hướng mặt trời lặn. Trong khi đó thì cổng Tò Vò thì nằm ở bờ biển phía tây bắc, thế nên là sẽ thấy được trực tiếp hoàng hôn. Thế nên tụi mình quyết định là sẽ đi xe máy ra cổng Tò Vò. Đường đi trên đảo Lý Sơn khá là dễ đi, đảo cũng nhỏ nên đi vèo phát là đến nơi. Tụi mình đi qua con đường bên trong ngõ chợ, đến một đoạn ngã ba thì rẽ trái ra hướng có bến cano đi đảo bé. Sau đó rẽ phải tiếp tục đi theo đường ven biển, đi dọc theo con đường Bích Họa và ở cuối đoạn đường đó là cổng Tò Vò. Lúc tụi mình đến nơi thì mặt trời bắt đầu lặn dần, nhưng trời vẫn đủ sáng để tụi mình có thể tranh thủ chụp ảnh, chơi bời một lúc lâu lâu ở đây. Nơi này nổi tiếng với chiếc vòm đá cao gần 3 mét, có hình dáng đặc biệt nhìn trông giống một cánh cổng. Nhưng mình đọc trên mạng thì cổng Tò Vò này được tạo nên bởi nham thạch từ hệ thống núi lửa ngầm của đảo. Sau khi nham thạch rơi xuống biển và đông lại theo thời gian thì nó tạo thành một chiếc vòm như thế này. Mặc dù đến đây với mục đích ban đầu là để chụp ảnh check-in cổng Tò Vò, nhưng mà vì có khá là đông khách du lịch đang xếp hàng chờ chụp ảnh ở cổng. Thêm nữa thì tụi mình cũng bị mê hoặc bởi khung cảnh hoàng hôn ở bờ biển phía tây bắc của đảo Lý Sơn, nên tụi mình chủ yếu chụp ảnh ở khu gành đá bên cạnh cổng. Chụp một mình rồi chụp đôi rồi đến chụp nhóm. Nói chung là chụp nhiều mà quay cũng nhiều. Mình gần như là luôn cầm chiếc DJI Osmo để quay mọi lúc mọi nơi. Nhờ thế mà quay được cả cái khoảnh khắc cô em Chi Mai trượt chân ngã dập mông trên gành đá. Năm ngoái đi Sapa thì bị trượt ngã trên suối. Năm nay cũng nhóm này đi Lý Sơn thì trượt ngã tiếp. Rất may là chỉ bị ê mông thôi các bạn ạ. Sau đó thì vẫn đứng dậy đi lại vui chơi chụp ảnh bình thường. Tất nhiên là có rén hơn mỗi khi leo trèo qua cái gành đá trơn trượt. Được hòa mình vào ánh chiều tà trong buổi hoàng hôn yên bình ở Lý Sơn, lúc đó mình mới cảm nhận được rằng mình đang thực sự đặt chân trên hòn đảo nhỏ bé xinh đẹp này. Nếu các bạn có ra cổng Tò Vò ngắm hoàng hôn, hãy nán lại đến khi mặt trời tắt hẳn nha, vì sẽ có một thời điểm mà bầu trời sẽ chuyển hồng, tạo nên một khung cảnh cực kỳ huyền ảo và đẹp lung linh. Đẹp không? Đẹp quá. Mọi người hay đi Lý Sơn, siêu đẹp, nước màu hồng. Anh ơi nhìn xa nhá, nó đừng cứ kết là lên đi. Buổi tối tụi mình ghé vào quán Khói Chiều theo sự gợi ý của cô bán hàng nước đối diện cổng Tò Vò. Và như mình tìm hiểu trên TikTok thì quán này cũng khá là nổi và nhận được khá nhiều đánh giá tích cực. Trong nhóm mình có em Nguyệt Anh rất giỏi mấy cái khoản gọi món hải sản. Vì thời gian năm ngoái Nguyệt Anh cũng đã đi Lý Sơn một lần rồi, nên là gọi món thì cứ để Nguyệt Anh lo. Còn tụi mình chỉ việc lên tầng và ngồi vào bàn chờ đồ ăn tối thôi. Tụi mình ăn hết 1,7 triệu. Chia ra thì trung bình mỗi người tốn 190.000. Món nào cũng ngon,
Nhưng mà trong các món hải sản được đưa lên thì mình thích nhất là món hàu nướng phô mai và món nhum biển phi hành mỡ. Các món đều được nướng trực tiếp ở phía dưới tầng rồi bê lên luôn nên rất là nóng hổi và ngon miệng. Cùng cạn ly chúc mừng ngày đầu tiên của tụi mình ở Lý Sơn nào. Thứ 6 ngày 12 tháng 7. Đêm qua mình đi ngủ sớm nên đúng 4 rưỡi sáng là mình dậy. Mấy đứa còn lại thì tụ tập ở phòng mùa thu để chơi board game đến tận 2 giờ sáng nên phải gọi mãi mới dậy được. Cũng phải đến tầm 5 giờ hơn thì mọi người mới chuẩn bị xong xuôi hết để bắt đầu đi. Bầu trời lúc này đã sáng và trước mặt mình là một khung cảnh bình minh thật sự rất là yên bình trên đảo. Tụi mình đi xe máy chậm rãi, ngắm nhìn ra biển lặng với bầu trời trong xanh pha chút màu cam vàng của ánh nắng. Cảm nhận tiếng sóng vỗ một cách nhẹ nhàng và hít thở bầu không khí trong lành ở nơi đây. Sau khoảng 10 phút đi xe thì tụi mình đã đặt chân đến hang câu. Xung quanh không một bóng người và mình tự hỏi liệu cả nhóm có đến đúng địa điểm hay không, vì mình vẫn chưa thấy cái bãi biển nào cả. Nhưng rồi khi đi thêm một đoạn thì cảnh tượng hiện ra trước mắt thật là đẹp và khác hẳn so với những gì mà mình đã tưởng tượng. Một bên là bãi biển trong xanh mênh mông không một bóng người, bên còn lại là dãy núi cao vốn được hình thành từ những khối nham thạch bị sóng và gió biển bào mòn. Nhìn trên ảnh thì đã thấy đẹp rồi, nhưng chỉ khi bước chân đến đây và chứng kiến khung cảnh bình minh trước mắt thì mình phải thốt lên rằng sao mà nó đẹp vậy trời. Việc gần như không có một bóng người nào ngoài nhóm tụi mình cũng là một cái điểm cộng rất lớn giúp bọn mình có thể thoải mái chụp ảnh, vui chơi tại hang câu. Tụi mình quyết định sẽ dạo chơi trên bờ biển, chụp hình, quay vlog và đợi đến khi mặt trời mọc thì sẽ đi tắm biển. Cá nhân mình khi đặt chân đến nơi đây thì có chút rung động bởi khung cảnh này gợi nhớ mình về bãi biển Enoshima ở Nhật, nơi mình thường xuyên ghé thăm trong những ngày tháng cuối cùng đi du học Nhật. Bây giờ thì hãy cùng tụi mình tận hưởng đón bình minh tại hang câu trước khi xuống tắm biển nhé. Let's go. Đoạn này thôi cẩn thận. Nước biển ở hang câu nhìn chung khá là xanh và sạch. Tuy vậy thì nền đất có rất là nhiều sỏi đá, đi lại có chút khó khăn. Mực nước biển ở gần bờ khá là nông, thậm chí đi bộ ra xa một đoạn mà nước vẫn chỉ ngang ở bụng và đùi. Như mình thì mình tắm một lúc dưới biển xong lại lên bờ, xỏ dép vào rồi cầm máy quay ra giữa biển để quay lại toàn bộ khung cảnh hang câu từ ngoài biển nhìn vào. Và với những bạn nào không biết bơi thì đây cũng là nơi phù hợp để các bạn có thể mạnh dạn bước ra ngoài bãi biển vui chơi một chút mà không sợ bị đuối nước ha. Sau khi đã mãn nguyện với việc vui chơi tắm biển ngắm mặt trời mọc ở hang câu thì đến khoảng 7 giờ sáng tụi mình lên xe và đi vào trung tâm để tìm quán ăn sáng. Tụi mình ghé vào quán ăn sáng Cô Hiệp ở gần ngã ba cảng Bến Đình, gần lối đi vào chợ Lý Sơn. Đối diện quán này có một dàn cây hoa rất là đẹp. Tụi mình gọi bún chả cá và bún thịt nướng. Tắm biển xong đứa nào cũng đói nên cứ thế mà ăn mà không nói một lời nào. Thậm chí mình và một vài đứa còn gọi cả bát thứ hai để ăn tiếp, vì ăn hết bát thứ nhất xong vẫn đói, và quan trọng là nó rất là ngon. Ăn sáng xong, mình và một vài đứa trong nhóm gồm Nàng, Khiêm, Chi Mai và Sơn Long đi ra một quán cà phê ven biển để uống cà phê tám chuyện buổi sáng. Ngồi được khoảng 30-45 phút gì đó thì lại đi về hôm, ngồi trong phòng xem ảnh với vlog sáng nay quay ở hang câu, rồi đi ngủ. Dậy sớm ngắm bình minh rồi tắm biển nên giờ phải ngủ bù buổi sáng thôi. Đến tầm 12 giờ trưa thì cả nhóm dậy và ăn trưa tại hôm. So với bữa hôm qua thì bữa trưa hôm nay có nhiều món hơn, ví dụ như là thêm mực xào, cá kho và đặc biệt là món nộm rong biển đặc sản Lý Sơn.
Ăn ngon phết các bạn ạ, kiểu nó giòn giòn, khác hẳn so với các loại rong biển mà mình ăn trước giờ ấy. Ăn xong thì bọn mình lên phòng Mùa Thu để chơi board game. Tranh thủ lúc nàng đang gội đầu, chưa kịp lên phòng thì cả nhóm tiến hành họp và bàn về kế hoạch cho buổi chiều ngày hôm nay. Bạn nào mà theo dõi mình trên Instagram hay là trên Facebook thì cũng đều biết là mình sẽ cầu hôn nàng. Và lúc này thì tụi mình đang bàn xem là nên setup như thế nào cho nó hợp lý, phân công ai là người đánh lạc hướng, ai sẽ chụp ảnh quay phim và ai sẽ là người đưa nhẫn cho mình. Sau khi đã thống nhất các phương án cho kế hoạch quan trọng chiều nay thì tụi mình ngồi thành vòng tròn trên giường để chơi board game. Năm ngoái đi Sapa thì bọn mình chơi Uno, nhưng mà năm nay thì đổi sang chơi bài có tên là Bang. Đại khái là mỗi người sẽ được giao nhiệm vụ trở thành một nhân vật, ví dụ như là cảnh sát, tội phạm hay là kẻ phản bội, và sẽ sử dụng những lá bài mình có trên tay để tiêu diệt những người còn lại. Trò này chơi nhóm rất là vui, các bạn có thể tìm mua bộ bang này và mang theo khi đi trip nha. Hay lắm bạn. Hôm qua cũng thế. Rồi. Đây là hai chú rể à? Kimra Story. Chiều nay tụi mình sẽ đi lên phía núi Thới Lới để tham quan một vài địa điểm. Đoạn đường này tương đối dốc, đi xe ga cũng hơi rén một xíu nhưng mà nhìn chung là vẫn đi được. Địa điểm đầu tiên chúng mình dừng chân là mép đồi ở hang Câu, nằm ngay phía trên cái bãi biển mà tụi mình đi ngắm bình minh sáng nay. Ở đây có một chiếc cây cô đơn cũng như là chiếc gương cầu lồi phù hợp để check-in nhóm. Bạn bên kia có một đoạn sườn đồi hướng thẳng ra cột cờ Tổ quốc và cũng là hướng mặt trời lặn. Đây sẽ chính là nơi mà mình dự định cầu hôn nàng. Tuy nhiên thì lúc này trời vẫn còn rất là sáng và nắng nóng, nên mình phí với mọi người là đợi gần tắt nắng thì sẽ quay lại đây để cầu hôn sau. Tụi mình nán lại ở mép đồi để ngồi chơi và ngắm nhìn ra biển. Sau đó tiếp tục đi xe máy lên gần đỉnh đồi, nơi có cột cờ Tổ quốc. Đoạn đường này dốc hơn ở đường phía dưới khá là nhiều. Lúc đi lên thì đi xe ga vẫn ổn, chỉ sợ lúc xuống không biết thế nào. Cũng rén phết các bạn ạ. Và tụi mình đã đặt chân ở cột cờ Tổ quốc. Theo tìm hiểu thì cột cờ có chiều cao 20m, được xây dựng từ chương trình Sinh viên với biển đảo Tổ quốc năm 2013. Cột cờ thể hiện tình yêu nước nồng nàn, khơi dậy tinh thần trách nhiệm của sinh viên với công cuộc bảo vệ, gìn giữ chủ quyền biển đảo quê hương. Chào cờ, chào! Đợi đến khi hoàng hôn dần buông xuống, cũng là lúc tụi mình quay lại mép đồi trên núi Thới Lới để chụp ảnh và chuẩn bị thực hiện màn cầu hôn mà mình đã ấp ủ bấy lâu nay. Đâu? Ok. Đây, từ từ để anh để nhé. Nàng ơi. Nàng có làm vợ anh không? Nàng làm với anh để anh đánh thức nàng buổi sáng nhé.
Chưa hết make up rồi. Ngại quá à. Yeah. Yeah. Có chồng rồi. Yeah. Vậy là mình đã cầu hôn nàng thành công vào ngày 12 tháng 7, cũng chính là tròn 2 năm kỷ niệm tình yêu của bọn mình. Nói về chuyện cầu hôn thì mình đã nghĩ đến điều này từ cách đây chừng 2-3 tháng, cùng với lúc lên kế hoạch đi du lịch đảo Lý Sơn. Trước ngày đi Lý Sơn khoảng 3 tuần thì mình bắt đầu mân mê đôi bàn tay của nàng để áng chừng kích cỡ ngón áp út. Mình cũng phải nhờ đến sự trợ giúp của cả em gái nàng để tìm ra được kích cỡ chuẩn nhất. Sau khi đã có được số đo, mình đi tìm mua nhẫn. Mình khá là ưng với một chiếc nhẫn sau khi đã xem kỹ ở cửa hàng, nhưng mà vì không có sẵn kích cỡ phù hợp với ngón tay của nàng nên mình phải đặt gia công. Cửa hàng hẹn trả vào tối mùng 10, ngay trước ngày tụi mình xuất phát. May thật đấy. Và rồi đến buổi chiều ngày 12, khi mà cả nhóm đang tụ tập chụp ảnh hoàng hôn trên đồi núi Thới Lới, mình đã quỳ xuống để cầu hôn nàng, và nàng đồng ý. Từ nay tụi mình sẽ là chồng vợ Hải, mong được mọi người yêu thương ạ. Màn cầu hôn này sẽ không thể nào diễn ra nếu không có sự góp mặt và giúp sức từ đội ngũ bạn thân của tụi mình. Cảm ơn vì đã giúp anh biến ý tưởng trở thành hiện thực. Và mình cũng cảm ơn tất cả các bạn vì đã chúc vui cho tụi mình những ngày qua ở trên Facebook, Instagram cũng như là trên cộng đồng YouTube Community. Có một tình tiết giờ khóc giờ cười ngay trước lúc cầu hôn, đó là mình có đưa chiếc túi đeo chéo của mình cho Khiêm, trong đó có hộp nhẫn, để một lát sau khi mà mình ra dấu hiệu thì Khiêm sẽ chạy ra đưa nhẫn cho mình. Ấy thế mà cậu em mải tận hưởng bầu không khí lúc đó mà quên mất vai trò của mình. Để rồi lúc mình ra dấu hiệu thì một lúc sau hộp nhẫn mới tới tay của mình. Khiêm nó có đăng video chia sẻ lại khoảnh khắc lúc đó, các bạn nhớ xem nha, hài lắm ấy. Tối nay tụi mình sang bên nhà hàng Phát Hải gần quán khói trưa hôm qua để ăn. Lúc này cũng đói thật, nhưng mà dường như mọi người ai nấy cũng đều mong chờ chính chủ là mình đăng post cầu hôn, để sau đó thì sẽ ồ ạt đăng story theo sau. Bữa tối hôm nay cũng khá là ngon, nhất là mực hấp. Tuy vậy so với ngày hôm qua thì cái sức tập trung khi ăn hôm nay của mọi người khá là kém, vì ai cũng cắm mặt vào điện thoại cả. Lúc này thì mình đang nhờ đứa em Khiêm Slay nghĩ ra cái caption ảnh nó vừa ngắn gọn mà lại xúc tích, đặc biệt. Phải là from không phải là from can I pick you up tonight, chưa là can I go to bed with you every night. What? Đấy. Đây ạ, tiền caption của anh là 500. Đây. Người đọc kỹ nha. Và khi đã thống nhất được caption thì điều còn lại duy nhất đó chính là ấn nút OK để đăng post. Rồi. Trời ơi, đẹp quá. Trời ơi, em Vậy là tụi mình kết thúc ngày thứ hai ở đảo Lý Sơn với tâm trạng hạnh phúc, mãn nguyện. Và riêng với mình thì đó là sự nhẹ nhõm vì nàng đã say yes. Thứ Bảy ngày 13 tháng 7. Đêm hôm qua tụi mình ngồi chơi board game đến gần 2 giờ sáng, nên sáng nay thì mình không thể dậy sớm để ra tắm biển được. Dù sao thì vẫn còn một ngày trên đảo bé nên là cũng không cảm thấy nuối tiếc cho lắm. Thời tiết sáng hôm nay rất là đẹp. Từ sáng sớm thì đã có đông khách đến hôm ngồi uống cà phê.
Vì hôm nay là ngày cuối tuần mà, khách du lịch chắc chắn là sẽ đến đảo Lý Sơn đông hơn so với 2 hôm vừa rồi. Mình đã pack đồ xong, giờ thì đang ngồi ăn sáng với Sơn Long. Bữa sáng cũng khá là đơn giản, mì tôm trứng với chả cá và một ít rau. Đến khoảng 9 giờ thì tụi mình check out home để đi ra bến cảng lên cano sang đảo bé. Có 3 người bận công việc nên phải về sớm, bao gồm Sơn Long, Chi Mai và Khiêm. Thì 3 đứa này sẽ ở lại home đến khoảng 10 giờ, rồi sau đó sẽ lên tàu để đi về đất liền luôn. Rút kinh nghiệm, lần này thì phải đi xe điện ra cảng. Và lại cảng đi cano là cảng khác, cách xa home hơn so với cảng Bến Đình mà tụi mình cập bến hôm trước. Về cano đi lại giữa đảo lớn và đảo bé là 70.000 một người. Mình mua sớm nên chọn được hàng ghế cuối. Ngồi đây thì đỡ bị nước biển bắn vào, mà cũng có thể ngoái lại phía sau để được thấy chiếc cano đang rời xa dần đảo lớn Lý Sơn. Cano đi mất khoảng 15 phút là tới đảo bé. Chủ home có ra đón mình và thuê xe cho tụi mình để đi về home. Ấn tượng ban đầu của mình khi đến đảo bé đó là mặt biển ở đây trong xanh hơn, có màu xanh ngọc bích nhìn rất là đẹp, và mọi thứ nhìn trông hoang sơ mộc mạc hơn rất là nhiều so với đảo lớn. Điều này khiến tụi mình lại càng cảm thấy háo hức hơn bao giờ hết. Xe điện đi chỉ mất 3 phút là về tới home. Và trong chuyến đi đảo bé lần này, tụi mình quyết định sẽ ngủ lại một đêm ở bé Eco Lodge, một homestay nằm dọc ngay bãi biển với các căn bungalow xếp cạnh nhau. Vừa bước vào khuôn viên của homestay là sẽ thấy những chiếc bàn ghế ngồi màu xanh được đặt trên nền cát mịn, những chiếc xích đu dây thừng hướng thẳng ra mặt biển, những chiếc võng được treo lơ lửng trên cây và một chiếc view cũng phải gọi là siêu đẹp. You happy, mày vợ? Em không ngờ em sẽ có ngày này. Không ngờ ngày ấy đến. Vì giờ check-in là sau bữa trưa, thế nên là tụi mình ngồi chơi ở bên ngoài. Lúc thì chơi xích đu, lúc thì nằm nghỉ trên võng, lúc thì chụp ảnh đăng story. Sau đó thì mình tranh thủ ngồi check lại mấy cái chi phí tiền nong cho 2 ngày đầu ở đảo lớn. Mình là người trả trước gần như toàn bộ các chi phí. Sau đó thì sẽ nhập dữ liệu vào một ứng dụng có tên là Splitwise. Thì app này nó sẽ giúp mình tính toán và chia đều các cái khoản chi phí cho từng đầu người, thậm chí là cấn nợ được từ người này sang người kia để giảm thiểu số lần phải chuyển khoản cho nhau. Để rồi cuối cùng thì mỗi người sẽ chỉ phải chuyển một lần cho mình. Và sau khoảng 20 phút thì mình đã làm xong việc tính toán tiền nong. Tất nhiên là sẽ còn ngày hôm nay nữa, cái đó thì mai sẽ nhập tiếp vào. Đến 12 giờ trưa thì tụi mình ngồi tụ tập lại với nhau để ăn trưa. Trong chuyến đi đảo bé lần này thì có 2 bạn nhập hội tụi mình, đó là Phúc và Linh. Trong đó Phúc là tiktoker rất là nổi tiếng với cái tên Phúc Đồng Phục, mà mình nghĩ là các bạn đều đã từng xem video của mình ít nhất một lần. Bữa trưa ở bé Eco Lodge có giá là 120.000 một người, rất là đầy đủ và nó ngon. Đặc biệt hơn là cái cảm giác ngồi ăn trên nền cát là một trải nghiệm khá là mới mẻ đối với mình. Vì xưa giờ đi biển mình không hề nhớ là đã từng ngồi ăn hải sản trên bờ cát như thế này hay chưa. Sau bữa trưa thì tụi mình nhận phòng. Ở bé có những căn bungalow 2 người như thế này và sẽ không có điều hòa. Cái này tụi mình đã biết trước vì Nguyệt Anh năm ngoái đã từng ở đây. Dưới cái nắng nóng mùa hè thì có lẽ chỉ có quạt thôi là không đủ. Thế nên tụi mình đã sắm thêm một chiếc quạt mini phun sương, có thể đổ nước đá vào khay dự trữ để quạt có thể mát hơn. Tranh thủ lúc đang còn phun sương mát mẻ thì là một giấc ngủ trưa cái đã ha. Nhưng mà nóng quá chắc là phải buộc tóc lên. Let's go. Khoảng 4 giờ chiều thì chú đi xe điện đón tụi mình để đi tham quan một vòng quanh đảo bé. Đúng với cái tên thì đảo rất là bé, xung quanh còn rất là hoang sơ và gần như là chỉ có một khu dân cư tập trung ở gần bến cảng. Còn lại đều là bãi đất trống, cây cối tùm xung quanh. Đầu tiên thì chú ý chở đến một khu vực mà mình cũng không biết tên là gì. Chỉ biết là chú ý thả tụi mình ở đây để đi đâu đó một lát rồi sẽ quay lại sau. Chỗ này mình thấy cũng khá là đẹp, có một bờ tường thấp ở trước mặt nên có thể ngồi hoặc đứng lên đó để chụp ảnh hướng ra bờ biển. Còn mấy đứa thì đang quay TikTok nhảy cái điệu nhảy gì mà mình quên mất tên rồi. À, là tiramisu cake cái gì đó. Mình thì đứng quay thôi chứ không có tham gia. Và xe đã đến rồi, lên xe thôi ha. Chú tiếp tục chở tụi mình đi một vòng đảo để sang phía bên kia, nơi có địa điểm nổi tiếng nhất trên đảo bé, đó chính là bãi ngang. Wow. Wow. Cho anh đi qua nhé.
Wow, shoot. Wow. Đừng ngắm nhìn khung cảnh trước mặt này. Giờ thì mình hiểu vì sao nơi đây lại được ví như Maldives Việt Nam rồi. Okay. Sau khi đã chụp ảnh quay vlog trên vách núi thì tụi mình bây giờ sẽ đi xuống phía dưới biển. Ở đây có khá là nhiều người ra tắm, nhất là trẻ em. Tụi mình thì lại không đem theo đồ tắm nên chỉ xuống đi dạo bờ biển rồi chờ ngắm hoàng hôn ở đây thôi. Bay ngang ở đảo bé được chia thành hai bên. Bên trái ngay phía lối đi xuống là nơi mà mọi người hay tắm biển. Còn ở mặt bên phải nơi mà tụi mình nhìn được từ vách núi xuống thì chỗ đó lại vắng bóng người tắm. Để sang được đó thì tụi mình cần đi qua một cái dãy đá đen. Wow. Bãi biển ở bên đảo bé này thì cát trắng, mịn, không hề có nhiều sỏi đá như là ở Hang Câu, đảo lớn. Và dường như mực nước cũng sâu hơn thì phải. Đó là lý do vì sao mà những người tắm ở đây hầu hết ai cũng phải đeo áo phao bảo hộ. Tụi mình đi lại bên bờ biển bãi ngang, chụp ảnh, nghịch nước, rồi tính chờ đến mặt trời lặn để có thể quay lại những cái thước phim hoàng hôn đẹp ở đây. Cứ ngỡ là sẽ không tắm biển nữa thì đến khi về hôm tụi mình lại chạy xuống bờ biển ở gần đó. Bắt đầu chỉ là đi dạo, nghịch nước, sau đó thì chuyển thành nghịch sóng và cuối cùng là tắm biển luôn. Cũng vui lắm các bạn ạ. Có mỗi việc chờ sóng ập đến mà cứ hét lên rồi cười nắc nẻ. Vui quá là vui luôn. Tối nay thì tụi mình ăn nướng ở hôm. Một suất như thế này là 200.000 một người. Có đầy đủ cá, tôm, thịt rồi cả ngao nướng nữa. Ăn được một lúc thì bỗng dưng trời đổ mưa. Thế là tụi mình phải đẩy cái bàn ghế vào phía bên trong nơi có tấm bạt đang che ở phía trên. Mưa khá là to nhưng cũng bị tạt vào một xíu. Do vậy thì bữa ăn hôm nay vẫn rất là ngon. Nhất là bát cháo hải sản nóng hổi được đem ra sau khi đã ăn gần hết các món nướng. Câu hỏi bây giờ là liệu ngày mai trời có mưa không? Tình hình là không còn thuyền để về, cho nên hôm nay chúng mình sẽ ở thêm một ngày ở đảo lớn. Đảo bé. Đảo bé chứ quên, 3 bữa mì tôm. Khoảng 7 giờ sáng hôm nay, có một bác gái đến báo với mình rằng do trời mưa, biển động mạnh, thế nên là toàn bộ thuyền đều không hoạt động. Điều này đồng nghĩa với việc tụi mình bị kẹt lại trên đảo bé thêm ít nhất là một ngày. Đây là điều mà mình và mọi người đều đề cập đến từ tối qua khi mà trời đổ mưa, nhưng không nghĩ là nó lại trở thành hiện thực. Thôi thì trước mắt cứ làm một bát mì tôm trứng nóng hổi cùng cốc cà phê nâu đá để nạp chút năng lượng nào. Sau khi ăn sáng thì mình bắt đầu ngồi tính các phương án khả thi để có thể trở lại đất liền vào ngày hôm sau. Việc đầu tiên mình làm là gọi điện cho văn phòng bên bán vé tàu biển nhờ họ đổi lịch. Vì gọi ngay từ sáng sớm thế nên là chị nhân viên đã đổi ngay cho mình vé tàu cano cũng như là vé tàu về đất liền một cách nhanh chóng. Sau đó thì mình tính đổi vé máy bay Chu Lai Hà Nội sang ngày hôm sau. Tuy nhiên vì chỉ có đúng một chuyến vào 9 giờ mỗi sáng nên là vé phổ thông đã hết. Thế nên mình quyết định là hủy vé chiều về và đăng ký hoàn tiền. Rồi tính phương án sẽ thuê xe đi lên Đà Nẵng rồi bay từ Đà Nẵng về Hà Nội. Vì ở Đà Nẵng thì có rất là nhiều chuyến bay, không sợ bị hết vé. Tất nhiên là mình chưa mua vé vội vì vẫn có khả năng là mình và một người lại bị kẹt lại trên đảo thêm 1-2 ngày nữa. Thế nên mọi thứ đều ở trong trạng thái sẵn sàng. Chỉ chờ đến sáng hôm sau nếu được báo tin là có thuyền thì sẽ book vé máy bay và thuê xe về Đà Nẵng ngay lập tức. Vì đầu bếp ở hôm cũng đã trở về đảo lớn nên ngày hôm nay tụi mình không có gì để ăn ở hôm cả. Cũng may là ở gần bãi ngang thì có một quán ăn vẫn mở nên cả bữa trưa lẫn bữa tối tụi mình đều ra đó ăn. Thật lòng mà nói thì mình thấy mấy bữa ăn ở đây nó khá là chát, trung bình 150.000 một người. Buổi trưa thì các cô nấu sẵn cho một set có mấy món hải sản nên đắt hơn. Buổi tối thì tụi mình chỉ gọi mấy món như là trứng rán, thịt kho nên cũng đỡ mắc hơn một xíu. Thôi thì coi như là chi phí sinh tồn. Ăn uống vẫn ngon lành và quan trọng nhất là không bị đau bụng. Thế là ổn rồi. Bãi ngang mà tụi mình ra chơi hôm qua, lúc này đây gió mạnh, biển động dữ dội.
Bảo sao mà thuyền không chạy được. Sau kiếp nạn bị kẹt ở đảo bé thì tiếp tục là kiếp nạn xe điện bị hỏng. Thế nên tụi mình phải đi bộ từ bên bãi ngang với Home. Nhưng mà đi bộ rồi thì mới thấy là cũng không xa lắm, chỉ mất tầm 15 phút đi bộ. Thế mới thấy đảo bé nó bé vô cùng luôn. Buổi chiều thì tụi mình chill ở homestay, mình pha trà uống, ngồi xích đu một lúc. Rồi sau đó thì đi xuống bãi biển và ngồi trò chuyện tâm sự với nàng. Tụi mình tâm sự về những ngày vừa rồi ở Lý Sơn, đặc biệt là ngày cầu hôn ở đảo lớn. Thế rồi chia sẻ cho nhau nhiều điều hơn, ví dụ như câu chuyện mình đã bổ kế hoạch này với những người xung quanh, hay là chuyện chính bản thân nàng cũng nhận thấy có những cái điều gì đó nó mờ ám trước khi buổi cầu hôn diễn ra. Nhưng chung quy lại, cả hai đều thống nhất rằng những ngày ở Lý Sơn đều rất là tuyệt vời và đặc biệt. Ngày hôm nay cũng vậy. Dù bị kẹt lại ở đảo lớn nhưng mà tụi mình vẫn cố gắng tận hưởng những giây phút ở nơi đây theo một cách tích cực và vui vẻ nhất. Và thậm chí tụi mình còn cảm thấy may mắn vì đã được ở lại Lý Sơn thêm một ngày. Thứ hai ngày 15 tháng 7. Sáng nay mình dậy thì trời đã ngớt mưa, tuy vẫn hơi âm u một chút. Nhưng mà nhìn thấy những chiếc tàu thuyền đánh cá ra khơi là mình tin rằng hôm nay sẽ có thuyền đón chúng mình về đất liền. Và quả thực là đúng như vậy, hôm nay tụi mình sẽ được về bờ. Gì nữa nhỉ? Có 2 câu thôi. Tìm hỏi chưa thấy đâu câu trả lời. Thời gian đang trôi dần tầm tay với. Tuổi thanh xuân sẽ đi qua trong đời. Làm sao đi qua được xa tuyệt vời. Wow, xanh vãi. Tầm 10 giờ 15 phút là tụi mình đã quay trở lại đảo lớn. Vì chuyến tiếp theo về đất liền là 12 giờ 45 phút nên tụi mình lại thuê xe điện để về homestay cà phê Huy Nguyễn nghỉ ngơi, ăn trưa ở đây. Mình cũng tranh thủ ngồi xem chung kết Copa America giữa Argentina và Colombia. Đêm qua thì mình có thức dậy xem chung kết Euro giữa Anh và Tây Ban Nha, cơ mà cứ nửa tỉnh nửa ngủ xem không được trọn vẹn cho lắm. Sau bữa trưa, tụi mình lên xe điện đi ra cảng Bến Đình ngay gần homestay ở đảo lớn để lên tàu về đất liền. Thú thật rằng phải đợi đến khi mà mình xuất vé online rồi máy đọc mã QR nó thông báo hiện tên và số ghế đầy đủ thì mình mới thở phào nhẹ nhõm rằng mình có thể an tâm mà ra về. Đảo Lý Sơn chào đón mình bằng một ngày nắng đẹp, giữ chân mình thêm một hôm bằng một cơn mưa, rồi nói lời chào tạm biệt mình bằng một khung cảnh tuyệt đẹp, trời xanh, nước biển trong vắt màu xanh ngọc bích. 4 ngày vừa rồi ở Lý Sơn thật sự rất đặc biệt và chắc chắn đây sẽ là chuyến đi biển đáng nhớ nhất trong năm nay của mình. Cảm ơn các bạn đã xem hết vlog này và hẹn gặp lại mọi người ở những vlog tiếp theo nhé. Bye! When I turn up, you get going. At every stop, baby, oh, it's showing. If I should stay, you find a reason to leave. When I'm busy, that's the time you are free. Just tell me, what should I do?